What's up? Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Thì thằng quay phim của mình nè, nó lo chơi quá, nó không để ý là hũ slam nè. Tặng cho mày nè. Nè, slam nè. Nè, nhân dịp 10 sub nè. Làm event. Thấy sao? Lấy lại vậy? Cho luôn. Cho luôn. Ừ. Nó đang chơi mini world nè các bạn. Mình cho các bạn xem cái cỗ máy của chiếc xe chạy của nó. Cầm ly men, cầm mấy quay ly. Tự Để dính à, sao slam vậy dính vậy? Ok. Có chỗ dính. Ok. Ê, cho mày chơi mấy tao. Ok thì mình sẽ dạ nó dính slam lên máy. Ok thì mình sẽ cho các bạn coi cái chiếc xe ô tô của nó đây. Đấy. Ui, chắc không sao. Ok, lái xe thôi. Lái xe. Ok đấy. Mình sẽ chuyển góc nhìn cho các bạn xem. Tiếp là góc nhìn thứ ba. Lộn rồi, lộn các bạn. Hết wifi. Thì mình sẽ vô là mini world. Đấy, ngầu chưa? Tạm dừng tí đi. Tí dính slam. Ok, thì mình sẽ cho các bạn đấy, nó di chuyển luôn rồi các bạn. Thì tên anh quay phim đó chính là hot dog hot dog 2008 nhé các bạn. Các bạn, ôi giời ơi, sao mày đẩy bố xuống luôn rồi. Đấy. Ok, thì video của mình tới đây thì đã kết thúc. Các bạn đừng quên subscribe và like video này. Nếu mình được 20 sub thì mình sẽ làm event tiếp. Và bye bye, see you again, bye bye.